Người Mỹ ngỡ ngàng, tôi từng đi khắp châu Á, nhưng chưa nơi nào người dân lại hiếu khách như Việt Nam. Chào cả nhà. Hôm nay mình muốn kể lại một câu chuyện siêu ấm lòng từ video của anh chàng vlogger người Mỹ tên Nick. Một tay đạp xe lão luyện đã đi qua hàng tá nước châu Á nhưng phải ngã mũ trước sự hiếu khách của người Việt. Vlogger Mỹ ngỡ ngàng, tôi từng đi khắp châu Á, nhưng chưa nơi nào người dân lại hiếu khách như Việt Nam. Nick, một vlogger người Mỹ từng sống hơn 10 năm ở châu Á, đã đi qua hàng chục quốc gia, từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan đến Indonesia, nhưng chỉ khi đặt chân tới Việt Nam, anh mới thật sự thấy ấm lòng. Trong video mới nhất, Nick thừa nhận, tôi từng nghĩ lòng tốt là điều hiếm, cho đến khi gặp người Việt. Anh đạp xe xuyên qua những con đường nông thôn, được mời ăn, mời uống, được giúp đẩy xe và được chào đón bằng những nụ cười chân thật. Anh kể, có người dừng xe giữa trưa nắng chỉ để dúi cho anh chai nước, có đám trẻ con chạy theo tặng anh trái cây rồi hét hello. Đầy hồn nhiên, tôi không biết vì sao họ lại tốt đến thế, Nick nói, nhưng tôi chắc rằng Việt Nam là nơi khiến tôi tin vào con người lần nữa. Không cao sang, không phô trương, chính sự giản dị và chân thành ấy khiến Việt Nam đi thẳng vào tim du khách. Để rồi một người Mỹ từng đi khắp châu Á phải cúi đầu nể phục, Việt Nam không chỉ đẹp mà còn ấm. Hãy cùng mình lật dở từng khoảnh khắc trong hành trình hơn 100 km đạp xe của Nick qua những thị trấn nhỏ ở Việt Nam, đảm bảo nghe xong, cả nhà sẽ thấy tự hào về đất nước mình ghê luôn. Nick khởi đầu ngày mới tại Tây Nu, một thị trấn nhỏ xinh xắn nằm lọt thỏm giữa vùng nông thôn Việt Nam. Anh chàng mô tả nơi này như một bức tranh sống động, con đường chính chạy dài, hai bên là những ngôi nhà mái ngói đơn sơ, phía xa là dãy núi hùng vĩ ẩn hiện trong sương sớm. Thị trấn này đẹp mê ly, yên bình, núi non bao quanh, đúng kiểu nơi tôi muốn dừng lại cả ngày, Nick hào hứng kể trên video, giọng đầy phấn khích. Nhưng mà, cái bụng réo trước đã, nên anh quyết định đi tìm một chỗ ăn sáng trước khi bắt đầu hành trình đạp xe 106 km tới Legon. Nghe con số 106 km thôi đã thấy mệt, đúng không cả nhà? Một ngày thử thách thế này mà Nick vẫn cười tươi, đúng là dân du lịch chuyên nghiệp. Nick lượn quanh thị trấn trên chiếc xe đạp quen thuộc, tìm một quán ăn sáng. Tây Nu buổi sáng sớm còn vắng hoe, chỉ có vài người dân lác đác đi lại, nhưng không khí thì thân thiện đến lạ. Anh ghé một quán nhỏ ven đường, chưa kịp ngồi thì một nhóm người dân đã kéo anh lại, cười tươi rói và mời ngồi xuống. Chưa kịp hiểu chuyện gì, họ dúi ngay cho Nick một cốc rượu. Trời ơi, mới 9 giờ sáng mà mời rượu nhiệt tình thế này, Nick hoảng hồn luôn, cảm ơn nha, nhưng tôi cần cà phê với đồ ăn cơ, rượu thì để chiều nha. Anh từ chối khéo léo, cố gắng giải thích bằng thứ tiếng Anh pha chút ngôn ngữ cơ thể, tôi phải đạp cả 100 cây số, uống rượu giờ chắc nằm đường mất. Người dân cứ cười lớn, không ép thêm nhưng vẫn mời nhiệt tình, làm Nick vừa buồn cười vừa cảm động. Anh chàng kể, tôi đi qua bao nước, nhưng chưa thấy ai mời rượu sớm thế này đâu. Cuối cùng, Nick gọi được một bát súp, có thể là phở hay bún gì đó, với nước dùng nóng hổi và mùi thơm ngào ngạt. Nhìn tô súp, anh chàng đoán mò, hình như có cá, hay là nội tạng, dạ dày, lòng. Anh không chắc món gì, nhưng vẫn chơi luôn, vừa ăn vừa nhai chậm rãi, khen ngon. Nick còn tò mò hỏi người bán, món này có gì đặc biệt không? Ai ngờ, một anh ngồi bàn bên tỉnh bơ đáp, tử cung lợn đó. Nick sốc nhẹ, kiểu tôi tưởng là lòng hay dạ dày, ai ngờ kỳ vậy. Nhưng anh chàng vẫn cười tươi, cảm ơn rối rít vì được chia sẻ đồ ăn. Đúng là một buổi sáng đầy bất ngờ, vừa hài hước vừa ấm áp. Quán cà phê xịn sò và quầy trái cây lắm drama. Rời quán ăn, Nick lượn sang một tiệm cà phê tên Multi House cà phê ngay đối diện. Quán này xịn lắm, có cả sân khấu nhỏ, chắc buổi tối karaoke tưng bừng. Nick gọi một ly trà nóng, ngồi nhâm nhi và quan sát không gian xung quanh. Anh khen, trà đậm, hơi đắng nhưng ngon, đúng kiểu trà Việt Nam mà ai cũng rót cho khách. Quán có không khí ấm cúng, với vài người dân địa phương đang ngồi trò chuyện, làm Nick cảm thấy như hòa mình vào cuộc sống làng quê. Anh còn mê mẩn con đường chính của thị trấn, bảo nó dẫn thẳng vào núi, đẹp như tranh. Nick kể, nhìn con đường này, tôi chỉ muốn đạp xe mãi để khám phá thêm. Tiếp tục hành trình, Nick ghé một quầy trái cây ven đường, nơi bày bán đủ loại trái cây nhiệt đới, xoài vàng ươm, thanh long đỏ rực và sầu riêng thơm nức. Anh chàng chọn vài quả xoài, thanh long và cả sầu riêng, hào hứng, mấy loại trái cây này ngon tuyệt, đúng là đặc sản Việt Nam. Đang chọn trái cây, Nick bất ngờ thấy một con rắn hay lươn gì đó bỏ ngang đường. Anh tò mò, quay camera lại và la lên, cái gì thế này? Thoát khỏi chợ hả? Nhìn creepy ghê. Cảnh này làm Nick vừa tò mò vừa buồn cười, kiểu chắc con này trốn từ quầy cá nào đó. Nick còn khoe mấy sticker dán trên xe đạp, bảo là tài sản quý giá để tặng trẻ con dọc đường. Nhưng xui xẻo thay,
Một người dân vô tình làm rơi sticker xuống đất, làm Nick giả vờ đau lòng, ôi sticker của tôi, thương quá. Cảnh này hài hước kinh khủng, vì Nick diễn sâu như thật, làm mình xem mà cười muốn xỉu. Chưa hết, cô bán trái cây còn tặng Nick một bát chè đậu với ngô miễn phí. Nick ngạc nhiên, tôi đâu có gọi món này đâu mà tặng hoài vậy. Anh thử ăn, khen món này đầy protein, đúng kiểu đồ ăn siêu năng lượng cho chuyến đạp xe dài. Nick bảo, người Việt đúng là hào phóng, cứ cho đồ ăn miễn phí hoài, tôi biết làm sao đây. Trẻ em làng quê, tiền tệ là sticker. Một điểm siêu dễ thương trong video là những lần Nick gặp bọn trẻ con ở làng quê. Mấy nhóc này năng động kinh khủng, đạp xe theo Nick cả đoạn đường, hét hello và xin sticker. Có nhóm nhóc còn rút đẩy xe đạp của Nick lên một con dốc cao chừng 350 đến 400 mét. Nick cảm động gọi tụi nhỏ là huyền thoại, tặng sticker như quà, cảm ơn tụi bay, xứng đáng lắm. Anh kể, tôi đi qua bao nước, chưa thấy trẻ con nào thân thiện như ở đây. Không ai chọc ghẹo hay làm gì kỳ cục, chỉ toàn cười và vẫy tay. Ở một đoạn khác, Nick gặp mấy nhóc 13 tuổi đi xe điện, trò chuyện rôm rả. Anh bất ngờ khi thấy tụi nhỏ nói tiếng Anh kha khá, còn đi xe điện từ bé. Một nhóc cầm VAPE, làm Nick sốc nhẹ, nhỏ xíu mà đã chơi VAPE hả? Thôi, chào nhé. Có nhóm nhóc đạp xe từ xa, chắc cả 5 km, chỉ để đuổi theo Nick, xin sticker và chụp ảnh. Nick hào hứng, tụi nhỏ này đạp xa kinh khủng để nói chuyện với tôi, đáng yêu không chịu nổi. Anh tặng sticker cho cả nhóm, còn được tụi nhỏ cổ vũ như vận động viên, làm Nick cười tít mắt. Nick còn kể, ở những nước khác, đôi khi trẻ con hay chọc ghẹo khách du lịch, kiểu giơ ngón tay hay nói gì đó không hay. Nhưng ở Việt Nam, anh bảo, chưa thấy nhóc nào làm vậy hết, chỉ toàn cười, vẫy tay và xin sticker. Đúng là trẻ con Việt Nam dễ thương nhất. Có lần, một nhóm nhóc chạy theo Nick, giơ tay làm dấu hòa bình, peace sign, làm anh cười lớn, tụi nhỏ này đúng là siêu sao. Chợ Tuando, từ Gucci nhái đến mũ truyền thống. Nick ghé chợ Tuando, một khu chợ nhỏ nhưng đầy màu sắc, đúng kiểu chợ quê Việt Nam. Ở đây bán đủ thứ, từ quần áo nhái thương hiệu Gucci, Adidas, North Face, đến nông cụ như cuốc, sảnh và cả bỏng ngô thơm lừng. Nick thích thú với một tòa nhà mang phong cách thuộc địa Pháp, đoán là chợ chính, và bảo, nhìn cổ kính, chắc từ thời Pháp xây, đẹp mê hồn. Anh chàng còn phát hiện một quầy bán thuốc nhỏ, vài tiệm may quần áo và cả một góc bán đồ ăn vặt như bỏng ngô. Nick cười, chợ này gì cũng có, đúng là thiên đường mua sắm của làng quê. Nick quyết định mua một chiếc mũ truyền thống có dây da, sau khi mặc cả từ 150.000 xuống 50.000 Việt Nam đồng. Anh hài hước, tôi đầu to, mũ này nhỏ xíu, thôi lấy cái rẻ nhất đi. Ở chợ, Nick gặp một người dân nói tiếng Anh cực chuẩn, làm anh bất ngờ, trời ơi, tiếng Anh perfect luôn, ở giữa làng quê thế này. Người dân còn chỉ Nick cách ăn món địa phương, kiểu như cho rau sống vào bát súp hay chấm thịt với muối ớt. Nick cười tươi, bảo, họ không chỉ bán hàng mà còn dạy tôi cách ăn nữa, thân thiện quá trời. Anh chàng còn chú ý đến một cửa hàng bán quần áo mới tinh, từ Gucci đến Berry, chắc là nhái Burberry. Nick đùa, ở đây có cả Gucci, Adidas, mà chắc là phiên bản làng quê, giá rẻ bèo. Anh còn thấy mấy ông cụ đội mũ dây da giống hệt cái anh vừa mua, làm Nick hào hứng, đúng là mũ truyền thống, tôi phải mua cái xịn để giống người bản địa. Tiệc cưới làng quê, mời rượu, mời ăn, mời hết. Một khoảnh khắc đáng nhớ nhất là khi Nick tình cờ ghé qua một đám cưới ở làng. Người dân mời anh tham gia, khoe đủ món ngon, gà luộc vàng ươm, vịt quay giòn rụm, tôm luộc đỏ au, heo quay nguyên con, cơm trắng và rau củ tươi xanh. Nick tò mò đi quanh khu bếp, thấy họ cắt gà, thái vịt, chuẩn bị dưa hấu cắt sẵn và cả một nồi thịt to đùng. Anh trầm trồ, tiệc này hoành tráng quá, đúng là đại tiệc làng quê. Người dân mời Nick uống rượu gạo, nhưng anh từ chối, trời, rượu nữa hả? Tôi chỉ muốn nước thôi. Có lúc Nick tưởng được cho nước, ai ngờ lại là rượu, làm anh cười phá lên, lại rượu. Tôi xin nước mà. Người dân còn mời Nick ăn cùng gia đình, thậm chí bảo, ngồi xuống ăn với cả nhà đi, khách Tây mà. Nhưng Nick từ chối khéo, tôi biết mấy tình huống này vui nhưng mệt lắm, cả làng sẽ nhìn tôi như người ngoài hành tinh. Dù vậy, anh vẫn cảm nhận được sự ấm áp và hào sảng của người Việt. Nick kể, họ mời tôi như người thân, không chút khách sáo, đúng là hiếu khách kiểu Việt Nam. Anh còn quay cảnh chuẩn bị tiệc, từ những đĩa tôm đầy ắp, dưa hấu cắt sẵn, đến nồi thịt bốc khói nghi ngút. Nick trầm trồ, nhìn đồ ăn thế này, tôi chỉ muốn ở lại ăn cả ngày. Anh chàng còn thấy một con heo quay nguyên con, làm anh suýt xoa, oa, tiệc cưới Việt Nam đỉnh thật, đồ ăn nhiều không đếm xuể.
Leo dốc cùng đội quân nhí, huyền thoại của ngày. Trên đường đi, Nick đối mặt với một con dốc cao chừng 350 đến 400 mét, thử thách thể lực kinh khủng. Anh chàng thở hổn hển, bảo con dốc này đúng là boss cuối của ngày. May mắn là có một nhóm trẻ em nhiệt tình giúp đẩy xe đạp lên dốc. Nick cảm động, liên tục khen, tụi bay là huyền thoại luôn. Cảm ơn nhiều nhé. Anh tặng sticker cho cả nhóm, còn được tụi nhỏ cổ vũ như vận động viên. Nick kể, tôi đi qua bao nước, chưa thấy ai thân thiện như vậy. Nếu xe tôi hư, chắc chắn dân làng sẽ mở cửa nhà cho tôi ở luôn. Phong cảnh nông thôn cũng làm Nick mê mẩn, đồng lúa xanh mướt, đàn trâu thong dong, cây mít đầy quả to đùng. Anh bảo, nơi này ít du khách, cảm giác đặc biệt lắm, khác hẳn mấy chỗ du lịch đông đúc như Hội An. Nick còn gặp một người dân dắt trâu đi dạo, làm anh cười, đúng là cảnh làng quê, đi dạo với trâu như đi dạo với cún vậy. Có lúc, anh thấy một đàn bò lớn chắn đường, làm Nick phải dừng lại, thôi, tôi nhường mấy ông lớn này đi trước, không dám đụng. Nick còn đi qua một khu vực từng bị lở đất do mưa lớn. Anh kể, hôm qua tôi xem video, thấy chỗ tôi sắp đến bị lũ ngập kinh hoàng, chắc do đập vỡ hay gì đó. May mà hôm nay trời nắng, đường khô ráo. Dù vậy, anh vẫn cẩn thận quan sát, thấy vệt đất đá trôi qua đường, làm hỏng cả lan can. Nick bảo, đường này hơi nguy hiểm, nhưng cảnh đẹp thế này, đáng để mạo hiểm. Tối đến, Nick tới Lencong, tìm được khách sạn và đi ăn. Anh thử kimbap và tteokbokki kiểu Việt, nhưng thất vọng, trời ơi, không ngon tí nào, đáng lẽ tôi nên ăn món Việt. Nick mô tả, kimbap có thịt lợn bào, sốt ớt, mayonnaise, khác xa kiểu Hàn Quốc. Tôi chọn sai món rồi. Anh chàng còn đùa, tôi đi cả châu Á, ăn kimbap ở Hàn, Nhật, mà kiểu Việt này đúng là độc lạ. Để chuộc lỗi, Nick ghé một quán vỉa hè, gọi bánh mì gà nướng với rau mùi. Anh khen nức nở, đơn giản mà ngon tuyệt, đúng kiểu đồ ăn Việt Nam. Gà nướng thơm lừng, bánh mì giòn, rau mùi tươi, ngon không cưỡng nổi. Nick kể, cô bán hàng nướng bánh mì trên bếp than, quét sốt đều tay, làm anh đứng nhìn mê mẩn. Anh còn thấy vài xiên chân gà nướng, nhưng quyết định giữ bụng cho bánh mì. Nick bảo, sau cái kimbap thất bại, cái bánh mì này cứu cả ngày của tôi. Kết thúc video, Nick tổng kết đây là ngày tuyệt vời nhất ở Việt Nam. Anh đạp xe hơn 100 km, gặp bao người tuyệt vời, từ người dân mời ăn, trẻ em rút đẩy xe, đến cảnh đẹp nông thôn. Dù trời tối làm anh bỏ lỡ nhiều cảnh đẹp, Nick vẫn hạnh phúc, ngày nay nhắc tôi vì sao tôi thích đi du lịch và làm YouTube. Việt Nam đúng là tuyệt vời. Anh kêu gọi mọi người like và bình luận nếu thích video, rồi chào tạm biệt với nụ cười rạng rỡ. Các bạn thân mến, kết thúc hành trình dài hơn 100 km, Nick không nói về phong cảnh, cũng chẳng khoe bức ảnh đẹp nào. Anh chỉ nói một câu khiến ai nghe cũng ấm lòng, tôi từng đi khắp châu Á, nhưng chưa nơi nào người dân lại hiếu khách như Việt Nam. Với Nick, điều khiến anh nhớ không phải là rượu hay món ăn lạ, mà là tấm lòng, là người nông dân dừng xe dúi cho chai nước, là đám trẻ con chạy theo hô hello. Rồi cười giòn tan. Anh nói, ở Mỹ, tôi là người xa lạ, còn ở Việt Nam, tôi được coi như người nhà. Có lẽ, chính sự giản dị và chân thành ấy mới là điều khiến Việt Nam đi thẳng vào tim du khách. Và với những ai đang sống ở đây, câu chuyện của Nick là lời nhắc nhẹ, lòng tốt của người Việt, thứ tưởng nhỏ bé, lại chính là điều khiến thế giới phải cúi đầu nể phục.